Xin chào các bạn, mình là Thủy và chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Đây là nơi mình chia sẻ những câu chuyện văn hóa và đời sống ở Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một chủ đề rất thú vị và cũng rất quen thuộc với nhiều người Việt Nam. Đó là những câu nói kinh điển của ba mẹ Việt Nam. Kinh điển ở đây nghĩa là những câu nói quá nổi tiếng, quá quen thuộc, gần như đứa trẻ nào ở Việt Nam cũng từng nghe ít nhất một lần trong đời. Có những câu nghe rất buồn cười, có những câu làm trẻ con ám ảnh. Ám ảnh có nghĩa là sợ hãi nhiều đến mức không thể quên được. Nhưng khi lớn lên, nhiều người lại cảm thấy những câu nói đó chứa đựng sự lo lắng, tình yêu thương và cả văn hóa gia đình của người Việt Nam nữa. Nếu bạn quen một người bạn Việt Nam nào, hãy thử hỏi họ xem họ đã từng nghe những câu này từ ba mẹ của họ chưa nhé. Bắt đầu nào. Câu đầu tiên chắc chắn là câu nổi tiếng nhất. Đó là câu con nhà người ta. Ba mẹ Việt Nam thường dùng câu này để so sánh con mình với một đứa trẻ khác. Ví dụ, con nhà người ta học giỏi lắm. Con nhà người ta thi được 10 điểm. Con nhà người ta biết phụ giúp việc nhà. Theo ngữ pháp, con nhà người ta có nghĩa là con của một gia đình khác. Nhưng thực ra, đó không phải là một người cụ thể. Đây gần như là một người không có thật, là một người con hoàn hảo mà ba mẹ chúng ta luôn mơ ước có được. Ngày nay, các ba mẹ trẻ bắt đầu hạn chế việc nói với con cái như vậy, vì họ nghĩ câu nói đó có thể tạo áp lực tâm lý lên con của họ. Câu tiếp theo chính là câu hồi bằng tuổi con. Ví dụ, hồi bằng tuổi con, mẹ đã biết nấu cơm rồi. Hồi bằng tuổi con, ba phải đi bộ mấy cây số để đến trường học. Hồi bằng tuổi con, ba đã biết tự kiếm tiền. Đây là câu mà rất nhiều ba mẹ Việt Nam dùng để kể về tuổi thơ khó khăn của mình. Thế hệ trước ở Việt Nam thường sống vất vả hơn bây giờ rất nhiều. Có người lớn lên ở nông thôn, gia đình nghèo, phải phụ giúp ba mẹ từ nhỏ. Vì vậy, họ thường muốn con mình biết quý trọng cuộc sống hiện tại. Một câu khác cũng rất thông dụng là tiền không tự mọc trên cây. Câu này có nghĩa là kiếm tiền không dễ dàng. Ba mẹ thường nói câu này khi con cái tiêu tiền quá nhiều hoặc đòi mua thứ gì đó đắt tiền. Ví dụ, khi con đòi mua một món đồ chơi khá đắt tiền, mẹ sẽ trả lời rằng không được, tiền không tự mọc trên cây đâu. Đây là cách ba mẹ Việt Nam dạy con về giá trị của tiền bạc và công sức lao động. Một câu khác mà trẻ em Việt Nam nghe rất nhiều tại bữa ăn, đó là câu ăn cho hết cơm đi. Việt Nam từng trải qua thời kỳ chiến tranh và nghèo đói, nên thế hệ ông bà, ba mẹ thường rất quý thức ăn. Vì vậy, những đứa trẻ Việt Nam được dạy rằng không nên bỏ thừa đồ ăn. Tiếp theo là một câu khá thú vị. Con nhà lính tính nhà quan. Con nhà lính tính nhà quan dùng để nói một người có hoàn cảnh bình thường nhưng lại thích sống như một người giàu có hoặc như một người có địa vị cao. Ví dụ, một đứa trẻ rất kén ăn, thích đồ chơi đắt tiền hoặc thích được phục vụ. Người lớn có thể nói, con nhà lính tính nhà quan. Đây là một câu thành ngữ khá cổ nhưng vẫn còn được dùng ở Việt Nam hiện nay. Một câu khác cũng rất quen thuộc là câu ba mẹ chỉ muốn tốt cho con thôi. Đây là câu mà ba mẹ Việt Nam thường nói khi họ có mâu thuẫn với con cái. Ví dụ, ba mẹ muốn con chọn trường đại học A, muốn con chọn công việc B, hoặc muốn con mình chia tay một người nào đó. Họ hay nói, ba mẹ chỉ muốn tốt cho con thôi. Nhiều ba mẹ Việt thể hiện tình yêu và sự quan tâm bằng cách quyết định thay cho con của mình. Trong mắt ba mẹ, những đứa con luôn cần sự định hướng và chỉ đường của họ. Ngày nay, các ba mẹ trẻ cũng hạn chế việc can thiệp quá nhiều vào quyết định của con cái. Nhưng câu nói này cũng vẫn hay thường được dùng. Một câu khác mình rất hay nghe khi còn nhỏ, chính là câu ra ngoài nhớ chào người lớn. Ở Việt Nam, việc chào hỏi người lớn tuổi được xem là rất quan trọng. Nếu một đứa trẻ không chào người lớn,
nhiều người sẽ nghĩ đứa trẻ đó thiếu lễ phép. Điều này phản ánh văn hóa coi trọng sự tôn trọng và phép lịch sự. Khi mình còn nhỏ, mình cảm thấy rất phiền mỗi khi mẹ mình nhắc nhở như vậy. Mình cảm thấy việc chào hỏi người khác thật ngại ngùng. Tuy nhiên, bây giờ mình lại nói câu y như vậy với con của mình. Khi còn nhỏ, nhiều người cảm thấy bố mẹ nói quá nhiều và quá khó tính. Nhưng khi trưởng thành, đặc biệt là khi tự sống một mình hoặc khi trở thành ba mẹ, họ bắt đầu hiểu lý do đằng sau những câu nói đó. Đó thường là sự lo lắng, áp lực cuộc sống và mong muốn con mình có tương lai tốt hơn. Mình nghĩ mỗi quốc gia đều có những câu nói đặc trưng của ba mẹ như vậy. Cho nên nếu các bạn có những câu nói nổi tiếng của ba mẹ ở nước mình, hãy cho mình biết nữa nhé. Mình rất muốn biết ba mẹ ở các quốc gia khác thường nói gì với con cái. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập podcast ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Xin chào và tạm biệt.